Thưa quý vị và các bạn, như vậy là chỉ còn vài ngày nữa là đến ngày tựu trường. Đến thời điểm này có thể nói là ngành giáo dục đã sẵn sàng cho năm học mới. Một trong những mục tiêu trọng tâm của năm học mới 2012-2013 được Bộ Giáo dục Đào tạo đưa ra là tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng toàn diện. Muốn thực hiện được điều này, đòi hỏi phải có một đội ngũ giáo viên chất lượng và cơ sở vật chất đảm bảo được việc dạy và học. Ở Đồng Nai đến thời điểm này, công tác chuẩn bị năm học mới ra sao? Tiếp một bàn tròn cuối tuần hôm nay sẽ đề cập đến vấn đề này. Mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi sẽ được giới thiệu vị khách mời của tiết mục bàn tròn cuối tuần ngày hôm nay, ông Lê Minh Hoàng, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai. Vâng, lần đầu tiên tôi được cảm ơn ông đã tham gia cùng chúng tôi. Và trước khi bước vào cuộc trao đổi ngày hôm nay thì xin kính mời ông và quý khán giả chúng ta cùng theo dõi những hình ảnh sau đây. Trường Tiểu học Nguyễn An Ninh, thành phố Biên Hòa là một trong 14 công trình trường học được xây mới và đưa vào sử dụng trong năm học mới 2012-2013 này. Với tổng kinh phí đầu tư lên đến 29 tỷ đồng, trường có 30 phòng học và các phòng chức năng, vi tính, âm nhạc, họa. Đây được xem là một trong những ngôi trường khang trang hiện đại nhất của Biên Hòa hiện nay. Em cũng thấy là rất là mừng. Mà nói chung là thấy là thành phố Biên Hòa mình là phòng giáo dục cũng là quan tâm đến cái địa phương này, cái khu phường địa phận cái phường này. Dạ thì em cũng muốn là con mình được về đây học thì em cũng rất là yên tâm. Thấy trường lớp mà khang trang thế này thì tôi cũng mong hai cháu tôi nó sẽ thành công ở trong cái cấp 1. Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh, năm học 2012-2013, toàn tỉnh có trên 790 trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông, tăng 6 trường so với năm học trước. Để tiếp tục đáp ứng chỗ học cho học sinh, tỉnh đã đầu tư xây dựng thêm 14 công trình trường học với 300 phòng học mới. Đáng chú ý, tổng kinh phí xây dựng mới, sửa chữa, nâng cấp và đầu tư thiết bị trong năm học mới này lên đến 460 tỷ đồng. Tính đến nay, tỷ lệ phòng học kiên cố cao tầng đạt 70%, số còn lại hầu hết là phòng học cấp 4, không còn phòng học tạm. Với mạng lưới trường lớp như thế thì ngành giáo dục của chúng ta sẽ gặp những thuận lợi và khó khăn gì trong việc đáp ứng chỗ học cho học sinh trên địa bàn tỉnh, thưa ông? Trong năm học 2012-2013 coi như là cũng đã bắt đầu tựu trường và chuẩn bị bước vào năm học mới với những phải nói là với sự quan tâm của cấp ủy chính quyền địa phương của các cấp thì về cơ sở vật chất, về mạng lưới trường lớp của trường lớp trên tỉnh Đồng Nai phải nói rằng là đến giờ phút này chúng tôi cho rằng là cái mạng lưới này đủ sức để mà tiến hành khai giảng năm học mới trên cái diện rộng và căn cứ vào phòng học và các cái điều kiện mạng lưới trường lớp. Trong năm học này thì phải nói rằng là với cái mạng lưới hiện có và đưa vào sử dụng thêm 14 cái công trình mới với số lượng là khoảng gần 300 phòng học mới được đưa vào sử dụng, và với một cái nguồn kinh phí là tổng cộng vừa xây dựng mới vừa là cái chương trình kiên cố hóa trường lớp giai đoạn 2 cũng như là việc tu sửa đóng góp của nhân dân thì năm nay kinh phí đóng góp thêm cũng khoảng là cũng trên 460 tỷ đồng để phục vụ cho năm học mới. Thì tôi nghĩ rằng với một cái mạng lưới diện rộng thì cơ sở vật chất hiện nay là đủ sức để mà tiến hành khai giảng học mới ở trên diện rộng. Tuy nhiên phải nói rằng là nếu mà đi vào điểm thì phải nói trên địa bàn của Đồng Nai vẫn còn một số nơi và cũng khó khăn về cơ sở vật chất qua nhiều năm sử dụng, cũng như là những cái vùng mà tăng cơ học và là đột biến. Chúng tôi ví dụ như ngay thành phố Biên Hòa mà đặc biệt là ở cái phường Trảng Giài hay là ở phường Long Bình thì cái số lượng trường lớp nay là điều đặt ra cũng hết sức là gây go. Tức là chúng tôi sơ bộ đến nay cả tỉnh Đồng Nai nếu mà để tiến hành khai giảng học này thì số lớp K3 diễn ra khoảng trên 60 lớp. Nhưng mà số K3 này thì tập trung ở tại Biên Hòa và những cái điểm nóng như tôi nêu trên. Đây là một cái điều mà chúng tôi cho rằng là khó khăn cho vùng này. Thế nhưng mà hỏi ra thì ngành giáo dục đào tạo và địa phương có biết không? Phải nói rằng là địa phương cũng như ngành giáo dục cũng đã dự đoán trước tình huống này. Trên trong nhiều năm qua là mạng lưới trường lớp ở đây cũng đã được quy hoạch và có những cái giải pháp để tiến hành, nhưng mà hiện nay còn mắc mớ một điều, tức là khâu mà đền bù giải phóng mặt bằng là một điều bức xúc mà thời gian qua chúng ta chưa tiến hành được. Còn về đội ngũ giáo viên
thì trong năm học mới này thì ngành đã có những cái giải pháp nào để khắc phục cái tình trạng thiếu giáo viên ở một số môn học thưa ông? Đối với địa bàn của tỉnh Đồng Nai thì phải nói rằng là năm nay chúng tôi qua thống kê của các cơ sở giáo dục để phục vụ năm học mới đó, thì số giáo viên thiếu khoảng là trên 900 giáo viên ở các cấp học. Như thế thì với trên 900 giáo viên này thì chúng tôi có cái nguồn để tuyển. Thì hiện nay thì ở các sở giáo dục đào tạo rồi ở các phòng giáo dục đang phối hợp với phòng nội vụ ở các địa phương đang tuyển mới. Thì với số lượng mà tuyển mới cũng như số lượng đã nộp đơn để xin tuyển thì chúng tôi cho rằng là cái nguồn giáo viên cũng phong phú. Chúng tôi nghĩ rằng là lượng giáo viên mình không sợ thiếu, có thể nói là đủ sức để giải quyết cho là học một buổi và thậm chí là chuẩn bị một lực lượng để dạy 2 buổi theo chủ trương của Bộ. Điều này chúng tôi thấy rằng là đội ngũ chỉ có một số giáo viên, một số ở cá biệt, ở một số vùng sâu vùng xa cũng còn một số môn là chưa đồng bộ, vẫn thiếu một số môn chưa đồng bộ. Thì những nơi này giải pháp là thứ nhất là nếu đối với mầm non thì vừa qua chúng tôi có thống nhất và trao đổi các địa phương là địa phương chủ động đã có cái phối hợp với trường Đại học Đồng Nai đã có cái hợp đồng để rồi là đào tạo bồi dưỡng những giáo viên mầm non. Còn đối với giáo viên là tiểu học thì thiếu ở môn ngoại ngữ thì chúng tôi thống nhất là có tập huấn cho giáo viên, bồi dưỡng giáo viên này thì để chuyển sang để giảng dạy Anh văn ở tiểu học. Nhìn chung thì số giáo viên thiếu không đáng kể so với nguồn mà tuyển, thì đó là cái điều cũng đáng mừng. Và có một cái vấn đề mà được nhiều bậc phụ huynh quan tâm trong năm học mới này là cái việc thực hiện các khoản thu trong nhà trường, ví dụ như là thu học phí, thu bảo hiểm, quỹ cha mẹ học sinh. Vậy thì trong cái điều kiện kinh tế còn khó khăn thì việc thực hiện các khoản thu này sẽ được triển khai như thế nào thưa ông? Vâng. Năm nay thì Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai cùng với các ngành liên quan như Ủy ban tỉnh cũng có văn bản để rồi ngành căn cứ vào đó chỉ đạo cho các địa phương là trong cái việc thu thì chúng ta phải có cái đảm bảo được là những cái điều đúng quy định. Ví dụ hiện nay mình có thu học phí thì theo cái mức như học năm học rồi, tức là chúng ta đã được thông qua Hội đồng Nhân dân và tiếp tục để triển khai cái phần thu phí theo quy định. Phần thứ hai đó là cái nguồn mà thu về bảo hiểm thì có 2 phần. Cái bảo hiểm y tế, bảo hiểm y tế thì phần này thì về phía học sinh là đóng góp là 70% và tổng cái phí và 30% là nhà nước hỗ trợ. Đó là cái phần về cái bảo hiểm y tế. Còn riêng bảo hiểm tai nạn thì bảo hiểm này là mang tức là tự nguyện. Thì đây là cái trường hợp mà nhiều phụ huynh cũng đặt vấn đề. Bảo hiểm tai nạn thì do phụ huynh là tự nguyện, nhưng mà có những gia đình thì nếu mà khó khăn mà nếu mà rủi ro, nhất là chúng ta thấy là hiện nay tình hình nó diễn ra rất phức tạp và đối học sinh, mà nếu mà phụ huynh mà có tham gia cái này thì khi mà có sự cố gì thì chính đây là cái chỗ tinh thần tương trợ để giúp cho những em mà nó rủi ro. Thực ra mình đóng học phí này cũng không mong là có tai nạn, nhưng mà nó rủi ro thì đây là cái phần mà giúp cho những cái hộ khó khăn để giải quyết những trường hợp mà bất trắc. Ngoài ra thì các cái khoản thu khác như thu cái quỹ của hội cha mẹ học sinh thì quỹ này thì cũng không phải là cao bằng hết, mà tinh thần tức là trên tinh thần là có sự đồng thuận cao trong ban chấp hành hội cha mẹ học sinh để đóng góp một cái mức mà người dân có thể phù hợp để giúp thêm cho cái hoạt động của hội cha mẹ học sinh đạt được hiệu quả. Về vấn đề thu học phí thì ngành cũng đã đưa ra những cái quy định như thế. Vậy thì với những cái trường mà thực hiện sai như quy định thì có cái biện pháp xử lý như thế nào ạ? Phải nói rằng là hàng năm thì sở cũng đã có kế hoạch, tức là tuần trước hoặc là sau khai giảng năm học thì sẽ có những cái đoàn để đi kiểm tra về cái thu chi ở các địa phương. Thì phần này thì sở cũng hướng dẫn các địa phương, các trường chúng ta làm sao phải tổ chức việc công khai, tiến hành công khai việc thu chi để phụ huynh rõ và xác định được. Chúng ta cũng không có thu gộp, mà chúng tôi đề nghị các địa phương làm sao rải ra, có những khoản thu mà không nhất thiết phải đầu năm thu ngay thì phân kỳ ra cái hợp lý. Nhưng nếu mà trường hợp chúng ta thu sai đó thì rõ ràng thì các cấp quản lý liên quan phải có cái xử lý nghiêm. Nhất là nếu mà trường nào mà để từng giáo viên mà có cái thu mà không hợp lý thì cái vai trò người đứng đầu, tức là hiệu trưởng nhà trường phải chịu trách nhiệm trước cái cơ quan chức năng.
Năm học mới thì cũng đã gần kề rồi. Vậy còn điều gì mà làm ông quan tâm và muốn chia sẻ với quý thầy cô, quý phụ huynh và đặc biệt là các em học sinh trước thềm năm học mới không ạ? Phải nói rằng một cái điều mà chúng tôi là những người làm công tác giáo dục ở địa phương, trong những ngày mà chuẩn bị khai giảng năm học thì cái điều mà mong muốn chúng tôi nhất là làm sao trong những ngày này thì mọi người, nhất là các bậc phụ huynh học sinh, cùng quan tâm để tạo điều kiện làm sao để cái ngày hưởng ứng cái ngày toàn dân đưa trẻ đến trường được một cách tức là nó chu đáo và đông đủ, để làm sao mọi học sinh đến tuổi đi học đều được đến trường. Cái điều thứ hai chúng tôi phải nói rằng là băn khoăn là trong những ngày này thì như tôi nói trên, cái cơ sở vật chất của Đồng Nai thì phải nói được sự quan tâm rất lớn. Nhưng tuy nhiên thì nó cục bộ ở một số địa bàn mà cái tăng tư học đông quá, như là ở thành phố Biên Hòa, thì chúng tôi cũng mong rằng sẽ được tiếp tục sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền của thành phố Biên Hòa cùng với các lực lượng xã hội quan tâm để giúp làm sao chúng ta giải quyết được vấn đề K3, để giúp cho thầy cô giáo cũng như học sinh tránh được học lớp K3 này. Mong rằng các phụ huynh mà có liên quan ở khu vực đất mà quy hoạch cũng làm sao tạo điều kiện tốt nhất, giúp cho chính quyền địa phương, giúp cho ngành tháo gỡ khó khăn để rồi là xây những môi trường mới để giúp cho các em có chỗ học hành mà chúng ta không phải nằm trong tình trạng là K3 ở những nơi này. Đó là cái điều mà chúng tôi trăn trở trong những ngày này. Vâng, xin được cảm ơn ông về lời chia sẻ vừa rồi. Thưa quý vị và các bạn, với thời lượng ngắn của chương trình thì chúng tôi không thể chuyển tải hết những vấn đề cần quan tâm đối với ngành giáo dục. Mặc dù một số nơi trong tỉnh thì điều kiện cơ sở vật chất còn khó khăn, ít nhiều ảnh hưởng đến việc dạy và học, song với sự đầu tư của ngành giáo dục cũng như là sự quan tâm chăm lo cho sự nghiệp giáo dục của toàn xã hội, chắc chắn năm học mới này Đồng Nai sẽ gặt hái được nhiều thành quả tốt đẹp, đáp ứng lòng mong mỏi của toàn xã hội. Tiết mục này cũng xin được khép lại chương trình thời sự tối nay của Đài Phát thanh Truyền Đồng Nai. Một lần nữa xin được cảm ơn ông Lê Minh Hoàng đã dành thời gian tham gia cùng chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và